Hello các bạn. Mình tìm được cái con chim cút này nè ở Costco. Hôm nay nó bán là 35 đồng 99 cent cho 10 con. Thì 10 con này mình sẽ về mình làm cái gì các bạn hãy đón xem nha. Hello các bạn nhìn cái mâm mà chồng mình đang cầm, có đoán được là món gì không ạ? Món này rất là thuần túy trong ẩm thực người Việt mình, đó là cút chiên bơ nha. Ai thèm thì vào bếp cùng làm với mình nhé. Chim cút của Costco mua về, mình sẽ lấy kéo bổ đôi em nó, rồi cắt đi mỡ thừa xung quanh, sau đó mang đi rửa cho thật sạch để ráo. Xoay qua thì mình sẽ xay nhuyễn hành tỏi gừng để lát vắt lấy nước ướp vào chim cút. Sau khi chim cút đã ráo nước, mình sẽ cho vào một cái tô. Mình sẽ cho hết nước cốt vừa vắt vào, nêm vào cano, đường, nước tương, dầu hào, mật ong, bột paprika để tạo màu, ngũ vị hương. Công thức mình có để đây cho các bạn tham khảo nhé. Trộn cho đều trong ngoài, rồi dùng que tre như thế này để ghim ngang mỗi em chim cút. Làm như vậy lúc chiên lên, thịt sẽ chín đều và da căng vàng. Nếu mà có thời gian thì bạn có thể ướp trong vòng 2 đến 4 tiếng cho thấm gia vị nha. Còn nếu mà muốn chiên liền thì bạn có thể ướp trong 30 phút đến 1 tiếng. Sau đó mang đi chiên ngập dầu. Mình sẽ chiên chim cút 2 lần thì chim cút mới giòn và màu lên đẹp nha. Tiếp đó mình sẽ chiên thêm bánh bao để ăn kèm nè. Hiệu này mình cũng mua ở Costco nha. Chiên lên ăn rất là mềm mại bên trong mà giòn bên ngoài. Tiếp đó mình sẽ nung chảy một cục bơ 250g, rồi cho vào sát tỏi hành gừng đã vắt lúc nãy, vào chiên cho vàng rồi tắt bếp nha. Nước ướp lúc nãy của chim cút mình cũng để lên chảo xào chín. Bây giờ thì mình bày em chim cút ra mâm thôi. Chim cút mình đã chiên 2 lần rồi nên lên màu nâu vàng đẹp, rất là hấp dẫn nè. Mùi bơ tỏi thơm nức mũi cả làng luôn. Ăn kèm với bánh bao chiên giòn, bảo đảm là ngon khó cưỡng nha. Món này vừa rẻ vừa đơn giản phải không nè. Chim cút mình mua ở Costco, thịt mình cảm nhận rất là tươi, ngọt thịt, cắn vào rất là mọng nước, chứng tỏ là rất là tươi mới nha. Chấm vào nước sốt làm từ nước ướp hay là muối tiêu chanh, ta nói nó thơm đậm đà làm sao á. Bạn hãy tậu ngay chim cút ở Costco về làm thử để nhậu lai rai cùng gia đình và bạn bè nhé. Cảm ơn và hẹn gặp lại. KTT Solution chuyên in ấn và lắp đặt bao trọn gói, thiết kế logo độc quyền cho nhiều lĩnh vực, thiết kế website, booking và bán hàng online, quảng cáo content PR cho thương hiệu, đồng bộ nhận diện, menu, brochure, bao bì ly cốc, card, voucher, đồng phục. Inbox với công ty mình để được tư vấn và báo giá miễn phí nhé.